Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nghe nói vào đêm Giáng sinh, ông già Noel sẽ tìm đến tất chân treo ở đầu giường để phát quà. Bạn cùng phòng không ưa tôi. Họ nói tôi không xứng đáng được ban phước, rồi xé nát chiếc tất mà tôi dùng để cầu nguyện quà. Nửa đêm cửa phòng ký túc mở ra. Một ông già râu dài mặc đồ đỏ đứng ở cửa. Quả thật ông ta đi theo dấu của tất mà tìm người. Nhưng khi tôi co ro trên giường, đột nhiên nghe thấy tiếng cưa máy. Tối nay là đêm bình an. Tôi đã chuẩn bị sẵn chiếc tất đựng quà từ sớm. Hy vọng ông già Noel có thể thực hiện điều ước của tôi. Các bạn cùng phòng lần lượt nhìn chiếc tất của tôi, rồi trao đổi ánh mắt với nhau. Chu Vi ấn tôi xuống giường. Tạ Vũ Cường lấy chiếc tất tôi đã treo ở đầu giường. Mộng Đàn rút ra một chiếc kéo lớn. Ba người họ cười nhạo đầy chế giễu, rồi dùng kéo cắt nát chiếc tất của tôi. Mảnh tất bị họ ném xuống đất, dẫm lên vài lần. Cậu còn muốn điều ước sao? Giữ trong lòng đi, đồ nhãi. Loại người như cậu làm sao xứng đáng được ông già Noel ban phước. Tôi là người từ vùng núi xa xôi đến học. Họ không giống tôi. Họ là con cái của thành phố lớn. Họ luôn nghĩ rằng tôi mang theo một mùi hôi nghèo khò đáng ghét. Vì vậy ba người họ làm bạn thân. Còn tôi trong ký túc luôn là người bị cô lập. Sao, không phục à? Có ý kiến thì cứ tức đi. Nhưng tôi không dám phản kháng họ. Tôi lắc đầu, nuốt trọn tất cả uất ức và nước mắt. Chu Vi rất hài lòng. Hắn buông tôi ra. Thế mới đúng chứ. Chăn của cậu mới mua à? Mềm quá, tôi ngủ thử một chút. Nhưng cậu không được ngủ trên giường tôi. Cậu ngồi ở chân giường mà canh. Tạ Vũ và Mộng Đàn cũng thấy ý kiến của Chu Vi hay. Canh đi, xem tối nay có ông già Noel đến không? Được. Để cậu ấy canh đi. Nếu thật sự có ông già Noel, gọi chúng tôi dậy. Cậu cứ xem mà xem, họ cứ vui vẻ như thế. Quyết định chỗ ngủ tối nay của tôi, đó là không được ngủ. Phải canh ông già Noel đến. Tôi không còn cách nào phản kháng. Ba người họ nhanh chóng rửa mặt rồi lên giường. Chu Vi nằm trên giường của tôi, chỉ cho phép tôi ngồi ở cuối giường. Cẩn thận đấy. Là môn đến tôi thì biết hậu quả rồi đấy. Tôi sợ hãi gật đầu. Ba người nói chuyện một lúc, rồi nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Kim đồng hồ chỉ 12 giờ. Đột nhiên, tôi như nghe thấy một tiếng cửa mở khe khẽ. Qua rèm cửa, tôi không dám mở toang ra. Chỉ biết cố gắng kiểm soát bản thân để không run rẩy quá mức, kẻo bị phát hiện. Người đến rõ ràng, rất có thể là ông già Noel, người mà mọi người đồn sẽ tặng quà vào ban đêm. Nhưng tôi lại cảm thấy lạnh sống lưng. Cơn lạnh lan từ xương sống ra khắp cơ thể. Tiếng bước chân ngày càng gần, rồi dừng lại ở đâu đó. Hình như là ở chỗ của Tạ Vũ. Ông ấy đang phát quà sao? Tôi lấy hết can đảm, lén vén một góc rèm lên. Quả nhiên nhìn thấy một ông già, râu trắng, mặc đồ đỏ, dáng vẻ hiền từ. Ông ấy dường như đang lấy gì đó ra. Tôi cảm thấy tiếc nuối. Chiếc tất của tôi đã bị cắt nát. Tôi sẽ không có quà Giáng sinh. Bỗng một tiếng động vang lên như sấm rền. Đó là tiếng cưa máy. Hơi thở của tôi bỗng chốc ngừng lại. Toàn thân run rẩy ngày càng mạnh. Tôi cứng đờ buông góc rèm trên tay. Đột nhiên, Chu Vi đang ngủ say cử động. Hắn nhíu mày thật sâu. Có lẽ vì tôi run rẩy quá mạnh mà làm hắn tỉnh giấc. Tôi muốn di chuyển qua để bịt miệng hắn lại, nhắc hắn đừng phát ra tiếng. Nhưng nỗi sợ hãi tột độ khiến tôi không thể cử động. Chu Vi lại mở miệng nói. Đồ phá phách, không để người ta ngủ à? Nếu còn run nữa thì xuống đất mà run. Giọng hắn thật sự rất chói tai. Rèm cửa đâu cách âm được. Ông già Noel cầm cưa máy. Chắc chắn là hắn nghe thấy. Tôi cảm thấy máu trong người mình như đông cứng lại. Vì tiếng cưa máy ngoài rèm dường như đã dừng. Hắn có nghe thấy không? Tôi bịt chặt miệng mình, liên tục lắc đầu với Chu Vi. Chu Vi không hiểu chuyện gì. Rất nhanh sau đó, tôi lại nghe tiếng cưa máy. Không khí còn nồng nặc mùi máu tanh. Nỗi sợ hãi cực độ khiến tôi cứng đờ như con ruồi gỗ. Tôi không biết mình nên phản ứng ra sao. Phản ứng thế nào cho bình thường. Đồ quấy phá, bị bệnh à? Tôi đã nói rồi, đánh thức tôi thì hậu quả thế nào?
Muốn giả thần giả quỷ để lừa tôi à? Không phải đâu, cậu nghe kỹ đi. Có nghe thấy tiếng cửa máy không? Ông già Noel đến rồi, nhưng ông ấy không đến để tặng quà. Ông ấy cầm cưa máy đi vào. Chúng ta phải chạy ngay. Chu Vi nghi ngờ, áp tai sát rèm nghe một lúc. Tôi hy vọng cậu ấy sẽ nghe thấy những tiếng động giống như tôi nghe thấy. Sau đó đừng đánh tôi nữa, mà là cùng tôi nghĩ cách làm sao để thoát ra ngoài. Nhưng hy vọng của tôi đã bị thất bại. Rõ ràng tiếng cưa điện vẫn vang lên trong tai tôi, dữ dội. Tiếng cưa điện, tôi thậm chí có thể nghe thấy tiếng cưa cắt vào da thịt người. Tiếng nó chạm vào xương. Âm thanh đó giống như đang cắt vào người tôi vậy. Tôi cảm thấy các khe xương của mình đau đớn. Nhưng xung quanh nghe một lúc, lại trực tiếp giơ tay tát tôi một cái thật mạnh. Dám đùa giỡn tôi sao? Ngoài kia làm gì có tiếng cưa điện? Rõ ràng là có mà. Bây giờ vẫn còn vang lên mà. Nhưng Chu Vi không nghe giải thích của tôi nữa. Cô ấy đã cho rằng tôi đang lừa dối cô ấy. Cô ấy nghiến răng chỉ tay vào tôi. Tôi đi vệ sinh. Bạn đợi đấy. Khi tôi quay lại, tôi sẽ xử lý bạn thế nào? Tôi kéo cô ấy lại, cầu xin cô đừng đi. Cô ấy giật tay khỏi tôi. Xung quanh nhanh chóng xuống giường. Không có bất ngờ, không có tiếng la hét. Nhưng tiếng cưa điện vẫn vang lên bên tai tôi, gây chóng mặt. 1 giờ trôi qua, xung quanh vẫn chưa quay lại. Đi vệ sinh mà lâu vậy sao? Mọi thứ thật kỳ lạ. Xung quanh rốt cuộc đi đâu rồi? Cho đến khi tôi không thể chịu được nữa, một lần nữa tôi hé rèm cửa ra một chút. Nhưng lần này, tôi nhìn vào đôi mắt ấy. Vào khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy máu trong người tôi như đang chảy ngược. Thật sự, sự tò mò đã hại chết con mèo. Tôi cảm thấy toàn bộ lông trên người mình dựng đứng. Đôi mắt đó chớp chớp nhìn tôi. Tôi gần như quên cả cách thở. Đó là đôi mắt quá đỗi chân thành. Vâng, tôi không thể tin được. Những gì tôi nhìn thấy trong đôi mắt ấy chỉ là sự chân thành. Anh ấy nhìn tôi rất lâu. Khi tôi nghĩ rằng, lúc này chiếc cưa điện trong tay anh ấy sẽ cắt đứt rèm giường của tôi, anh ấy lại đột nhiên quay đi. Tiếng cưa điện lại vang lên. Tôi thu mình lại trên giường, tay chân cứng đờ. Không có chút nào cảm thấy thoát khỏi sự nguy hiểm. Lúc này, điện thoại tôi đổ chuông. Thật bất ngờ, đó là tin nhắn từ nhóm ký túc. Chúng bạn có thấy ông già Noel không? Tôi vừa rúc vào giường, nhẹ nhàng nhìn ông ấy cho tôi quà. Thật là quà cao cấp mà tôi đã mong đợi lâu. Bộ son môi. Ông già Noel quả là xứng đáng với danh tiếng. Tôi yêu thích quá đi. Tôi cũng thấy túi xách của ông ấy không lớn, nhưng quà thì khá nhiều. Họ trò chuyện, khen ông già Noel. Ông ấy đã thực hiện những ước nguyện khó khăn cho họ. Lời nói của họ đầy sự hài lòng. Nhưng trong đầu tôi, mọi thứ càng lúc càng rối ren. Nếu tôi không nhìn nhầm thì ông già Noel này đứng ở giường của Tiết Vũ. Mặc dù tôi không thấy thi thể của ông ấy, nhưng tôi đã nhìn thấy một vũng máu lớn trên rèm giường và một bàn tay bị cắt rơi trên sàn. Trên tay có đeo chiếc nhẫn mà Tiết Vũ yêu thích nhất. Cậu ấy đã dùng chiếc nhẫn đó cắt vào mặt tôi. Tôi không thể nhận nhầm. Tiếng cưa điện vẫn vang lên bên tai tôi, tiếng cưa cắt vào da thịt. Nếu không có gì bất ngờ, chắc hẳn là Mộng Đan đã gặp nạn. Nếu trên giường là Tiết Vũ và Mộng Đan bị tấn công, vậy người gửi tin nhắn trong nhóm ký túc là ai? Tôi không dám vội vã gửi tin nhắn trong nhóm. Họ lại bất ngờ tag tôi vào, hi hi. Hôm nay ước nguyện đã thành hiện thực, tâm trạng tốt. Bạn chỉ cần tìm một chiếc tất và treo lên đi. Ông già Noel có thể sẽ trở lại để thực hiện ước nguyện của bạn. Đúng vậy. Vậy bạn đừng nói ra là chúng tôi bắt nạt bạn. Hãy treo tất lên đi. Tôi rối bời, không thể hiểu được tình huống hiện tại. Tiết Vũ và Mộng Đan thường xuyên bắt nạt tôi. Sao họ lại tốt bụng như vậy? Bạn hãy treo tất lên. Tuy nhiên, họ lại liên tục tag tôi trong nhóm. Có vẻ như họ sẽ không dừng lại nếu tôi không trả lời. Lúc này, người nói đi vệ sinh Chu Vi đột nhiên xuất hiện trong nhóm. Đừng tin họ, họ đã bỏ đi. Tôi đã thấy tận mắt. Họ đã bị ông già Noel cầm cưa điện đánh. Mọi thứ xung quanh đều đầy máu. Họ là già. Sau khi Chu Vi nói xong, Tiết Vũ và Mộng Đan cuối cùng im lặng. Cùng lúc đó, tiếng cưa điện bên ngoài rèm cũng dừng lại. Bây giờ bên ngoài yên tĩnh, như thể không có gì xảy ra cả. Chẳng bao lâu sau, Chu Vi gửi tin nhắn riêng cho tôi. Khi tôi vừa xuống, tôi đã giật mình. Nhân lúc ông già Noel không để ý, vội vã bỏ trốn. Không kịp gọi bạn,
Xin lỗi nhé. Nhưng bây giờ bạn phải nghe tôi. Bạn không thể ở lại trong ký túc này nữa. Dù ông già Noel đã đi cũng vô dụng. Ông ấy chỉ tạm thời chưa phát hiện bạn. Ông ấy sẽ giải quyết hết những người còn sống trong tòa nhà này. Nếu bạn muốn sống sót, hãy nhanh chóng xuống giường đến chỗ tôi. Tôi đang ở trạm cứu hỏa của tầng này. Nhanh lên, đừng do dự nữa. Tôi ở nơi rất an toàn, mau đến đi. Đừng chần chừ nữa. Tôi nuốt một ngụm nước bọt. Hiện tại, Chu Vi trông có vẻ là người duy nhất bình thường. Tôi vừa định đồng ý, nhưng tôi cảm thấy có điều gì đó không ổn. Tôi lập tức tái mặt. Chu Vi không hề nằm trong danh bạ bạn bè của tôi. Chu Vi không muốn. Tôi không có trong danh sách bạn bè của cô ấy. Cô ấy sẽ không vui khi nhìn thấy tôi. Cô ấy hoàn toàn không phải là Chu Vi. Làm sao cô ấy có thể nhắn tin cho tôi? Cô ấy chắc chắn không phải là Chu Vi thật. Thế giới này thật điên rồ, hoàn toàn điên rồ. Tôi vẫn ở đây mà. Tôi chưa đi đâu cả. Nhưng kể từ khi ông già Noel bước vào, mọi thứ đã thay đổi. Tôi phải làm gì bây giờ? Khi tôi co ro trong góc run rẩy, rèm cửa trước mặt tôi bỗng bị vén lên. Tôi nhìn thấy tất cả xung quanh. Thật không thể nhìn được. Mùi máu tanh sộc vào mũi tôi. Nó chạm vào lương tâm tôi. Tôi không thể không muốn nôn ra. Ông già Noel vén rèm giường. Tôi nhìn thấy toàn thân ông ấy đều đầy máu. Anh ấy vẫn cầm cưa điện trên tay. Lưỡi cưa còn đang nhỏ giọt máu. Chắc là của ai đó. Là Tiết Vũ, Mộng Đan, hay là Chu Vi nhỉ? Một cơn gió thổi qua. Tôi không còn thời gian để nghĩ ngợi. Không hiểu sao trong căn phòng kín lại có gió thổi vào. Tôi chỉ biết là cơn gió ấy thổi vào mặt tôi, khiến tôi tỉnh táo. Cứ như là nó đang nhắc nhở tôi, ngày chót đang đến gần. Cuối cùng cũng đến lượt tôi rồi sao? Chạy không thoát sao? Tôi nhìn ông già Noel cầm cưa điện từ từ di chuyển. Anh ấy giơ một ngón tay lên, làm động tác im lặng bên miệng. Sau đó lại làm động tác cắt cổ. Anh ấy đang cảnh báo tôi, nếu không im lặng sẽ bị cắt cổ sao? Tôi nghi ngờ gật đầu. Tôi không hiểu tại sao sau khi làm xong mọi chuyện, ông già Noel lại rời đi. Cả phòng hỗn loạn, thật không thể nhìn. Lúc này, điện thoại tôi lại reo lên. Tôi có một đôi tất mới đây. Tôi sẽ treo chúng lên cho bạn. Đúng vậy, nếu bạn không treo tất lên, làm sao có thể nhận được phúc lành từ ông già Noel? Suốt từ đầu đến cuối, họ chỉ có một mục đích duy nhất. Đó là muốn tôi treo lại đôi tất. Đầu óc tôi chợt hiểu ra. Tại sao tôi chưa bị rớt? Là vì đôi tất của tôi đã bị xé nát. Không có tất bên cạnh giường tôi. Trong khi đó, ba người kia đã mất tích từ lâu, đều có tất treo trên giường. Cố gắng đừng treo tất nữa. Tôi sẽ đến tìm bạn. Chúng ta phải nhanh chóng rời đi. Bỗng nhiên có tiếng động lớn từ phòng bên cạnh. Sau đó, tiếng cưa điện dần dần vang lên. Có nghe thấy không? Có nghe thấy tiếng cưa điện từ phòng ký túc xá bên cạnh không? Tôi đã nói với bạn rồi, đối tượng của ông ta là rớt tất cả mọi người trong tòa nhà này. Tôi không lừa bạn mà. Tôi biết trước đây tôi luôn bắt nạt bạn. Tôi xin lỗi bạn. Nhưng bây giờ chúng ta phải bỏ qua mọi hiềm khích. Chạy đi cùng nhau. Tôi không muốn chót ở đây. Bạn hiểu không? Một cơn gió lại thổi qua. Thổi tung rèm của Tiết Vũ và Mộng Đan. Tôi xin nữa thì nôn ra. Họ đã bị cưa điện cắt thành từng mảnh. Lúc này, tiếng la hét chói tai vang lên từ phòng bên cạnh. Giọng nói thật quen thuộc. Tôi không thể phân biệt được là ai nữa. Tôi cảm thấy đầu óc mình rối bời. Tại sao những người không phải bạn bè của tôi lại có thể nhắn tin riêng cho tôi? Nhưng so với Tiết Vũ và Mộng Đan, lúc này tôi nên tin tưởng anh ấy hơn. Vậy nên tôi đã trả lời đồng ý. Bạn đến tìm tôi. Khi tin nhắn được gửi đi, một tiếng la hét thê lương lại vang lên. Tiếng la hét lần này nghe còn quen hơn. Tôi phải nhanh chóng trốn thoát. Không thể ở lại đây chờ chót được. Khi tôi chuẩn bị xuống giường, cửa ký túc mở ra. Lại là một ông già Noel bước vào. Tôi phải nói dùng. Bởi vì ông già Noel này không có máu trên người và không mang theo cưa điện. Ông ấy mang theo một chiếc túi lớn. Nụ cười trên mặt ông ấy rất dễ mến, trông giống như ông già Noel trong mô tả. Ông ấy mỉm cười đi về phía tôi, đặt chiếc túi xuống. Tôi sẽ tìm cho bạn. Quà bạn muốn là gì? Quà,
Tìm thấy rồi, cậu bé. Quà của bạn thật đặc biệt. Đây là điều bạn đã ước. Bạn muốn một vũ khí có thể rớt bất cứ ai bạn muốn rớt. Dù sao thì cũng rất kỳ lạ, nhưng tôi sẽ cố gắng đáp ứng yêu cầu của bạn. À, đôi tất của bạn đâu? Không có đôi tất thì rất khó đấy. Quà sẽ không thể đưa cho bạn đâu. Chắc là vì vẻ ngoài quá hiền lành của ông ấy, khiến tôi dần dần muốn tin vào ông ấy. Liệu vũ khí này thật sự có thể rớt bất kỳ ai không? Bạn thật sự là ông già Noel sao? Ông già Noel cười lớn. Đương nhiên rồi, cháu là người đầu tiên gặp tôi đấy. Tôi còn có thể nói cho cháu một chuyện nữa. Phải tin tưởng vào bạn bè của mình nhé. Họ sẽ không lừa cháu đâu. Hãy treo tất lên. Nhận quà của cháu đi. Tôi phải đi đến nơi khác rồi. Tôi ngoan ngoãn gật đầu. Tôi mò ra một chiếc tất khác giấu ở cuối giường. Khi tôi sắp treo lên đầu giường, ông già Noel bỗng nhiên thay đổi sắc mặt. Ông ấy quẳng vũ khí xuống đất, rồi vội vã chạy ra ngoài. Chỉ trong chớp mắt, ông ấy đã biến mất. Ngay lúc đó, một bóng dáng đỏ khác đi qua cửa. Các ngọn đèn trong hành lang mờ ảo. Tôi không biết đây là ông già Noel nào, nhưng tôi nhanh chóng thấy sau lưng ông ấy là một người đang bị kéo lê trên sàn. Nhưng xung quanh, mắt họ mở to, không hề nhắm lại. Và ông già Noel ấy nhìn tôi đang cầm tất, lại làm động tác cắt cổ. Nhưng điều xảy ra tiếp theo suýt nữa đã lấy đi mạng sống của tôi.